morning. Thank you very much for that kind introduction. I'm going to speak to you today about chronic pulmonary aspergillosis. So just correct me if I'm wrong, but if I stop after each few sentences, then someone will translate. Is that correct? Yes, that's correct. Can you hear us? I can hear you, yes. Xin kính chào tất cả các bạn đồng nghiệp. Tôi là giáo sư David Denning và hôm nay tôi sẽ trình bày với các bạn về bài dịch tễ và chiến lược chẩn đoán nấm phổi Aspegillus mãn tính, hay viết tắt là CPA. Next slide. So today I'm going to cover 4 topic areas. Who gets CPA? What are the radiological features of CPA? How is this disease best diagnosed? And how do we treat it? Hôm nay thì tôi sẽ nói về 4 nội dung bao gồm là ai dễ mắc CPA, đặc điểm X-quang CPA là gì, chẩn đoán CPA như nào tốt nhất và điều trị CPA như thế nào. So next slide. So the CPA can mimic tuberculosis in the lungs, and there are 3 situations in which this occurs. The first is that the initial diagnosis of TB is wrong, and actually it's a CPA diagnosis, and this was seen in about 10% of patients in India. CPA nấm phổi mãn tính thì có thể giống hệt bệnh lao và sẽ có 3 trường hợp có thể xảy ra. Thì trường hợp thứ nhất là cái chẩn đoán lao ban đầu là sai và đúng ra thì nó sẽ là nấm phổi mãn tính, và cái trường hợp này thì nó sẽ thường là có 10% là rơi vào cái trường hợp này. The second situation is that CPA can occur as a co-infection with either tuberculosis or NTM infections and is proportionately more common with NTM infections. Trường hợp thứ hai là CPA có thể đồng nhiễm với lao hoặc là nhiễm NTM, và nhiễm NTM cùng với cả CPA thì thường gặp hơn là đồng nhiễm với lao. And the third situation is that CPA can follow tuberculosis as a sequela, particularly in those who have cavitation at the end of their TB therapy. Và trường hợp thứ ba là nấm phổi mãn tính có thể là đi theo sau bệnh lao như là một di chứng, và đặc biệt ở những người vẫn còn đang hang lao, còn có hang lao ở giai đoạn cuối của điều trị. Next slide. So here are 2 examples of unilateral tuberculosis on the left and chronic pulmonary aspergillosis on the right. Ở đây chúng ta có ví dụ về hình ảnh X-quang, và chúng ta có thể thấy là ở bên tay trái là hình ảnh X-quang của lao phổi và tay phải là X-quang của nấm phổi mãn tính. And on the right you can see some pleural thickening in a single cavity with a thick inferior wall. Ở đây ở bên tay phải chúng ta có thể thấy là cái hình ảnh dày màng phổi ở một bên phổi. And you don't see that with TB on the left hand side. Chúng ta sẽ không thấy cái hình ảnh này ở hình ảnh X-quang lao phổi ở bên tay trái. So the next slide is the main results from a study done in Nigeria, which was cross-sectional, both HIV positive and HIV negative patients. Slide này cho thấy là cái hình ảnh, cho thấy kết quả chính của một nghiên cứu cắt ngang ở Nigeria, ở trên 2 nhóm bệnh nhân là bệnh nhân có HIV và bệnh nhân không có HIV. The Aspegillus IgG antibody test was not very sensitive, so this is probably an underestimate of the problem. Cái xét nghiệm kháng thể IgG của Aspegillus thì nó không được nhạy cho lắm, vì vậy cho nên là cái kết quả này thì có thể là đã chẩn đoán thiếu một số các ca bệnh. But you can see that the highest group with chronic pulmonary aspergillosis is the HIV negative, gene expert negative group with a 19% rate.
Chúng ta có thể thấy là cái nhóm có cái tỷ lệ mắc CPA cao nhất là nhóm HIV âm và expert âm tính với cái tỷ lệ mắc là vào khoảng 42,5%. The next slide. The next slide from Pakistan shows the underlying diseases for all forms of chronic pulmonary aspergillosis, and you can see that 13% of the patients had active tuberculosis at the time CPA was diagnosed. Slide này thì nói về các bệnh nền của tất cả các thể nấm phổi Aspegillus. Thì ta có thể thấy ở đây là cái ở thời điểm mà chẩn đoán ra nấm phổi thì có 13% bệnh nhân là hiện tại là đang có lao hoạt động. You can also see on this slide that the frequency of diabetes was 30%. Có thể thấy là cái tỷ lệ mắc đái tháo đường là 30%. And we found the same high frequency of diabetes in work that we've been doing in Indonesia. Và cái tỷ lệ đái tháo đường này cũng rất cao ở một cái nghiên cứu chúng tôi đang thực hiện ở Indonesia. The next slide shows you some of the work that we have been doing there in Indonesia, and we explicitly looked at patients who were finishing their treatment with TB at 4 to 6 months, and you can see that 13% of the patients in that study had CPA. Đây là một số những cái kết quả mà cái nghiên cứu chúng tôi đang làm ở Indonesia, và chúng tôi nghiên cứu trên bệnh nhân đã hoàn thành điều trị lao từ 4 đến 6 tháng. Và chúng ta có thể thấy là có 13% bệnh nhân lao thì bị mắc nấm phổi mãn tính. We've got some additional work that has been submitted for publication, which suggests that the rate is actually between 8 and 10%. Chúng tôi có một nghiên cứu nữa và đang submit bài báo, và nghiên cứu này thì đã chỉ ra là cái tỷ lệ mắc nấm phổi mãn tính là khoảng từ 8 đến 10%. One of the things that distinguishes these patients at the end of TB therapy from other patients with TB is that they continue to have some symptoms, and whereas those with TB really have an excellent improvement in their health following treatment with anti-TB therapy. Cái điểm khác biệt của cái lô bệnh nhân này so với cả những bệnh nhân lao khác đấy là những bệnh nhân này thì khi mà kết thúc điều trị thì vẫn còn một số những cái triệu chứng lao, và cái kết quả điều trị lao thì rất là tốt. Next slide. So we did an estimation some years ago of how many patients develop a CPA as following tuberculosis. So this is the third group who have CPA after TB. Trong vài năm trước thì chúng tôi cũng làm một cái ước tính để xem là có tổng cộng là bao nhiêu bệnh nhân có mắc nấm phổi mãn tính sau là di chứng của bệnh lao, và đây là cái nhóm bệnh nhân thứ 3 mà chúng tôi đang nghiên cứu. And you can see that the prevalence over 5 years was nearly 1.2 million people, and about 375,000 every year develop CPA after TB. Chúng ta có thể thấy là cái tỷ lệ mắc trong vòng 5 năm là vào gần 1.200.000 bệnh nhân với 375.000 bệnh nhân mới mỗi năm. So we're dealing with a lot of people across the world. Vậy là chúng ta sẽ phải điều trị cho rất nhiều bệnh nhân trên toàn thế giới. The next slide shows you a prospective study that we did in Uganda, where we enrolled patients with and without HIV, and we evaluated them twice, 2 years apart, for CPA. And between 5 and 6% had CPA.
Đây là một cái nghiên cứu theo dõi chúng tôi thực hiện ở Uganda. Các bệnh nhân được đưa vào nghiên cứu thì có cái tình trạng HIV là có hoặc là không, và chúng tôi đánh giá các bệnh nhân này 2 lần trong vòng 2 năm, rồi có kết quả cho thấy là có từ 5 đến 6% bệnh nhân là có mắc nấm phổi mãn tính. There was very little difference in frequency between HIV positive and HIV negative patients, but we had a higher loss to follow up in the HIV positive group. Không không có sự khác biệt nhiều giữa hai nhóm bệnh nhân HIV dương và HIV âm. Tuy nhiên thì ở cái nhóm HIV dương tính thì mất theo dõi rất là nhiều. Next slide. And stop. And what we then looked at was how many patients developed CPA over this 2-year period. And each year, in those who had cavitation, we found a rate of 6.5%, and in those without cavitation, it was 0.2%. Chúng tôi đã ước tính xem là trong vòng 2 năm này thì có bao nhiêu bệnh nhân mắc nấm phổi mãn tính, và chúng tôi đã có cái kết quả là mỗi năm thì ở những cái bệnh nhân mà có hang, vẫn còn hang lao thì cái tỷ lệ là 6,5%, và những bệnh nhân không có hang thì là 0,2%. So this implies that we need to do a chest X-ray at the end of TB treatment to assess the risk of subsequent CPA. Điều này đã nhấn mạnh là chúng ta cần phải chụp X-quang lại cho bệnh nhân sau khi đã điều trị lao để loại trừ cái nguy cơ mắc nấm phổi mãn tính. Next slide. So TB is only one of the underlying diseases for CPA. This review about 9 years ago shows TB and atypical TB or NTM being important underlying diagnoses, but you can also see COPD, pneumothorax, lung cancer survivors, people who previously had pneumonia, sarcoidosis, and so on as other underlying diagnoses. Đây là kết quả của một cái review trong vòng 9 năm trước chúng tôi đã thực hiện, thì lao nó là một trong những cái bệnh nền mà các bệnh nhân mắc nấm phổi mãn tính đã mắc. Chúng ta có thể thấy ở đây là có lao phổi, lao phổi không điển hình, ngoài ra còn có cả COPD. TB in around 20% of HIV negative, gene expert negative patients. Khi nhìn vào số lượng, chúng ta có thể thấy, chúng tôi tìm ra là cái nấm phổi mãn tính này có thể giống hệt bệnh lao ở trên 20% trường hợp mà có HIV âm và gene expert âm. The TPA co-infects with TB during TB therapy, and we think at the end of treatment that is around 10%. Nấm phổi đồng nhiễm với lao thì xảy ra trong 10% các bệnh nhân. And as probably a slight underestimate because of the loss of patients, we think CPA may follow TB, mostly in those with cavities at the end of therapy at 6.5%. Cái con số này thì có thể là chẩn đoán thiếu chút, vì là rất là khó có thể theo dõi được các bệnh nhân sau khi đã điều trị lao xong. Thì tuy nhiên là cái nấm phổi mãn tính nó là di chứng sau lao, thì chủ yếu ở những cái bệnh nhân vẫn còn ở hang ở phổi, và vào khoảng là 6,5% một năm. Next slide. So the clinical presentation of CPA is similar to that of tuberculosis. Patients have a cough, which is usually productive. Cái triệu chứng lâm sàng của nấm phổi mãn tính thì nó cũng rất là giống với cả lao phổi. Cái bệnh nhân thường là có ho, và ho thì là có đờm. Shortness of breath, weight loss, tiredness is common, and sometimes the tiredness or fatigue is quite profound. Khó thở, sụt cân, mệt mỏi thì là khá là thường thấy. Tuy nhiên là có một số trường hợp thì đau ngực hay là khó chịu thì nó khá là khó có thể chẩn đoán được.
A big clue is patients coughing up blood, because this is less common with tuberculosis, and the volume of blood coughed up is usually much more in CPA. Có một triệu chứng mà có thể chẩn đoán để phân biệt được đấy là ho ra máu. Thì ho ra máu thì gặp ít hơn ở lao, và cái lượng máu mà bệnh nhân ho ra khi mà bệnh nhân có mắc nấm phổi mãn tính nhiều hơn rất nhiều so với bệnh nhân lao. Some patients complain of aching or discomfort in the chest, which is not usually bad enough to be called chest pain unless they have a rib fracture from coughing. Những bệnh nhân mà có triệu chứng đau ngực thì thường là không đau quá mức đến cái mức mà ta phải gọi là đau tức ngực, trừ khi là bệnh nhân có dạn xương sườn do ho quá nhiều. Fever is uncommon with CPA unless they have another cause for fever, and also night sweats is uncommon unless they have another cause. Sốt và đổ mồ hôi, vã mồ hôi trộm thì sẽ không xảy ra thường xuyên với cả bệnh nhân nấm phổi mãn tính, trừ phi là có một cái nguyên nhân khác dẫn đến sốt và vã mồ hôi. Other chest infections, bacterial infections are common because you have a cavity, and many of these patients also have bronchiectasis. Những cái viêm nhiễm ở phần ngực thì sẽ rất là thường xuyên xảy ra, và một số bệnh nhân thì còn có cả giãn phế quản. Next slide. So the commonest clinical or radiological manifestation, next slide, is pleural thickening, cavitation, and pericavitary infiltrates. Cái hình ảnh X-quang thường gặp của bệnh nhân có nấm phổi mãn tính đó là dày màng phổi, có hang phổi và thâm nhiễm xâm lấn ở quanh hang. This patient has sarcoidosis and a large cavity with a thick wall and infiltrates below the cavity in the left upper lung. Bệnh nhân này thì mắc u hạt sarcoido và có thành hang rất là dày và có thâm nhiễm quanh hang ở thùy phổi trái trên. And he presented, as many do, with a mild to moderate hemoptysis. Can you repeat it? He presented with mild to moderate hemoptysis. Bệnh nhân này thì có ho ra máu vừa và nhẹ. Next slide. In 2016, we published guidelines on the management of CPA, and one of the recommendations was that radiologists should mention Aspegillus or CPA if you see cavitation, fungal ball, pleural thickening, or upper lobe fibrosis. Trong năm 2016 thì chúng tôi đã xuất bản cái guideline về quản lý, chẩn đoán và quản lý nấm phổi mãn tính, và trong đấy thì có cái đặc điểm về chẩn đoán hình ảnh cho nấm phổi mãn tính, đó là bác sĩ X-quang thì cần phải kết luận là nhắc tới cái khả năng mắc nấm phổi mãn tính khi mà bác sĩ X-quang nhìn thấy cái hình ảnh hang khối nấm, dày màng phổi hoặc là xơ thùy phổi trên. We think this is important because currently many of these patients are misdiagnosed with TB, and unless you actually look for aspergillosis, you will not find this infection. Chúng tôi nhận thấy là cái điều này rất là quan trọng, bởi vì là có rất nhiều bệnh nhân nấm phổi không được chẩn đoán, bỏ sót và bị chẩn đoán nhầm là lao, và sẽ không thể nào mà chẩn đoán được là nấm phổi nếu như chúng ta không tìm kiếm cách kỹ lưỡng. Next slide. So this
woman had this X-ray, and I'm sure all of you would be comfortable diagnosing tuberculosis. She had no underlying disease other than that she smoked. Bệnh nhân nữ này thì có được chụp một cái phim X-quang như này, và tôi cũng cảm thấy là chắc là tất cả các bạn ở đây cũng sẽ cảm thấy là chẩn đoán là lao được, bởi vì là bệnh nhân này không có một cái bệnh nền gì ngoài bệnh nhân có hút thuốc trong vòng 30 năm. So the features in her left upper lung are very typical for tuberculosis, but it's a little bit more dense on the right-hand side, which for TB. Trên hình ảnh X-quang này thì chúng ta thấy ở cái thùy trái trên thì cái hình ảnh nó rất là đặc thù cho bệnh lao. Tuy nhiên thì ở cái bên thùy phải thì cái hình ảnh phổi nó đặc hơn, chúng ta cũng không được nghĩ đến lao. Next slide. So 1 year later, she has significant cavitation at the left upper zone, and she's also developed a cavity in the right upper zone. 1 năm sau đó thì bệnh nhân này đã có một cái hang rất lớn ở thùy phổi trái trên, và ở bên thùy phổi phải trên thì cũng đã có hang. And 1 year later, next slide, you can now see a very large cavity in her left upper lobe with a small fungal ball, and she's also got at least two cavities in her right upper lobe. Và đây là hình ảnh X-quang 1 năm sau đó nữa, thì chúng ta có thể thấy là cái hang ở bên thùy phổi trái đã rất lớn và có hình ảnh những cái bào tử nấm, và ở bên thùy phổi phải thì có ít nhất là 2 hang. Next slide. And a few months after this, it's obvious she has bilateral aspergillomas and further expansion of the cavities. Vài tháng sau đây thì đây là hình ảnh X-quang, và chúng ta có thể thấy là cái hang đã phát triển ra rất là rộng. So at the beginning of this illness, it was not clear what to call it, because the old nomenclature would be aspergilloma, and she didn't have an aspergilloma at the beginning of the illness. So aspergilloma is a late feature of chronic pulmonary aspergillosis. Ở cái giai đoạn ban đầu của bệnh thì chúng ta không rõ được là chúng ta nên chẩn đoán là bệnh gì, vì là bệnh nhân cũng không phát triển ra cái u nấm, và ở cái giai đoạn sau này chúng ta nhìn thấy u nấm thì nó là giai đoạn muộn của bệnh. Next slide. And these aspergillomas are the growth of the fungus on the inside of the cavities, which then come off the cavity wall and collect as a sort of multi-layered fungal ball. Cái u nấm này nó phát triển ở bên trong cái hang phổi, và nó là cái sự dồn nén của rất nhiều lớp nấm phổi. Next slide. And when you look at the outcomes of patients over time, those without a fungal ball do better than those with either unilateral or bilateral fungal balls. Khi mà chúng ta theo dõi cái kết quả của bệnh nhân theo thời gian, thì những người mà không có u nấm thì có cái kết quả sinh tồn là tốt hơn những cái người mà có u nấm, đặc biệt là u nấm hai bên phổi. So we need to diagnose CPA before fungal balls occur, because they're easier to treat and it's earlier in the infection process. Vì vậy là điều rất quan trọng là chúng ta cần phải chẩn đoán được nấm phổi mãn tính trước khi mà u nấm nó tiến triển. Bởi vì Next slide. Bởi vì khi mà chẩn đoán được trước như vậy thì chúng ta có thể điều trị được tốt hơn. So here's a patient who has emphysema and NTM infection, and on one side you have a clean cavity, and on the other you have this irregular features inside the cavity. Một cái hình ảnh đây là hình ảnh chẩn đoán hình ảnh của một bệnh nhân có nhiễm cả NTM,
thì chúng ta có thể thấy ở một bên hang thì nó sẽ rất là sạch và không có hình ảnh gì, nhưng mà ở hình ảnh hang ở bên phổi bên kia thì sẽ có những cái hình ảnh rất là bất thường. And this interior growth of fungus is very typical of CPA and impossible to see on a chest x-ray. So it's one of the reasons why a CT scan is helpful. Đây là cái hình ảnh nấm nó mọc xâm lấn ở trong hang, là một hình ảnh rất điển hình của nấm phổi mãn tính và sẽ không thể nhìn thấy được trên phim X-quang. Vì vậy cho nên là cái phim CT là một cái chẩn đoán hình ảnh rất là quan trọng để chẩn đoán nấm phổi mãn tính. Next slide. So here is another case of a man who has had tuberculosis twice. He had new shadowing at his right upper lobe, but his tests for TB were negative. He had a cough, but nothing else. He was otherwise asymptomatic and working very hard as a builder, but he had a very high Aspegillus IgG. Đây là hình ảnh X-quang của một bệnh nhân nam đã từng mắc lao 2 lần. Thì ở đây chúng ta có thể thấy cái hình ảnh bóng mờ mới ở bên phổi phải. Tuy nhiên là bệnh nhân này có chẩn đoán lao là âm tính. Ngoài ho ra thì bệnh nhân không còn một cái triệu chứng nào khác, và có cái bệnh nhân thì có cái xét nghiệm Aspegillus IgG rất là cao, 190 mg trên lít. His inflammatory markers were normal. Can you repeat that? Yes, his inflammatory markers were normal. Các chỉ số viêm của bệnh nhân này thì cũng rất là bình thường. Next slide. A CT scan was done, and you can see multiple cavities at his right apex, and they weren't sure of the diagnosis, so they did a PET scan. And you can see on the PET scan multiple areas which are hot. And this represents pleural inflammation, which is very extensive and in multiple places. Đây là hình ảnh chụp CT scan của cái bệnh nhân này. Chúng ta thấy hình ảnh CT thì nó có 2 cái hang, nhưng mà cũng rất là không rõ. Vì vậy cho nên là bệnh nhân được chụp PET CT và chúng ta thấy là có cái hình ảnh nhiệt ở rất là nhiều nơi, và bệnh nhân có cái dấu hiệu viêm của màng phổi. This case illustrates that you can have a lot of local inflammation in the pleura, but very little systemic inflammation. Cái ca này thì thể hiện là chúng ta có thể nhìn thấy có rất nhiều những cái viêm cục bộ ở màng phổi, nhưng lại không có cái viêm nó mang tính hệ thống. Next slide. And if the disease progresses, which it does in many patients, but not everybody, you can have the development of significant fibrosis. Nếu như bệnh tiến triển theo thời gian dài thì bệnh nhân sẽ có hình ảnh xơ phổi nếu không được điều trị. So one of our objectives of therapy is to start treatment early enough to prevent the development of fibrosis. Vì vậy nên là cái chiến lược điều trị của chúng ta là bắt đầu điều trị càng sớm càng tốt để giảm và ngăn chặn cái sự xơ hóa phổi này. Next slide. So the differential diagnosis includes TPN and NTM disease, but we also see patients with ABPA and lung cancer. Cái chẩn đoán phân biệt cho bệnh nhân thì ngoài bệnh lao và NTM ra thì chúng ta cũng phải chẩn đoán phân biệt cả ung thư phổi. Some patients have a cavitating pneumonia from other causes, and others have actinomycosis. Một số bệnh nhân thì có hang phổi do nhiều nguyên nhân khác nhau. And then you can also have other fungal infections which look like chronic pulmonary aspergillosis, such as histoplasmosis, coccidioidomycosis, and paracoccidioidomycosis.
Ngoài ra thì cũng cần phải chẩn đoán phân biệt với một số những cái bệnh nấm phổi khác như là nấm phổi histoplasma, sốt thung lũng hay là nấm phổi blastomycos của Nam Mỹ. And I've recently learned that you may have occasional patients with Penicillium or Talaromyces marneffii infection with cavitation. Can you repeat the name? I've also recently learned that there are patients with Penicillium or Talaromyces marneffii infection who have cavitation. Gần đây tôi cũng biết là có một bệnh nhân có hăng phổi do những cái nấm khác như nấm penicillin. Next slide. So one of the differential diagnoses is histoplasmosis, and there is quite a lot of histoplasmosis in Southeast Asia. Một trong những cái chẩn đoán phân biệt của nấm phổi Aspegillus mãn tính đấy là nấm phổi histoplasma, và ở Đông Nam Á thì cũng cái tỷ lệ hiện mắc cũng rất là cao. And but we don't have good information from next slide. We don't have good information from Vietnam because nobody has conducted a skin test survey to see the frequency of exposure in the general population. Chúng ta thì không có đầy đủ thông tin ở Việt Nam bởi vì là vẫn chưa có người nào làm cái nghiên cứu về test lẩy da để tìm kiếm để ước tính được cái tỷ lệ mắc ở trong cộng đồng. You can see on this map hyperendemic areas in Myanmar and in northern Philippines. Chúng ta có thể thấy ở cái bản đồ này là cái tỷ lệ dương tính khá là cao ở Myanmar và phía bắc của Philippines. Next slide. And here is an example of chronic cavitary pulmonary histoplasmosis from Argentina of a patient with bilateral upper lobe cavitation. And this patient actually presented with laryngeal disease. Đây là cái hình ảnh nấm phổi histoplasma mãn tính có hang ở một bệnh nhân người Argentina, và chúng ta có thể thấy là cái hình ảnh hang phổi nó đã ở hai bên phổi, và bệnh nhân được chẩn đoán và phát hiện khi mà sinh thiết nấm. The biopsy proved the diagnosis, but the patient also had a strongly positive histoplasma antibody. Cái xét nghiệm sinh thiết thì đã chẩn đoán xác định được là bệnh nhân nhiễm nấm, tuy nhiên thì cái xét nghiệm kháng thể histoplasma cũng có kết quả dương tính rất là mạnh. Next slide. So we held a meeting in Liverpool to try and define what the diagnostic criteria should be for low middle income countries, and this was published in 2018. Next slide. Chúng tôi đã tổ chức một cái hội thảo ở Liverpool vào 2016 để định nghĩa những cái tiêu chuẩn chẩn đoán cho bệnh nấm phổi mãn tính ở các nước có thu nhập thấp. And what this suggests is several features. Next slide. So, yep, go ahead. You can go ahead. Sorry. So the sputum cultures are not very sensitive. Next slide. Cái xét nghiệm nuôi cấy nấm thì thường là không nhạy cho lắm. And it's very important if you consider a fungal infection to ask for fungal culture because bacterial culture has lower sensitivity. Xin lỗi, cái đây là nuôi cấy vi khuẩn thì sẽ không nhạy và cần phải nuôi cấy nấm, là có những cái medium, có những cái môi trường nuôi cấy nấm để có thể chẩn đoán được nấm. We've also described recently the use of high volume cultures. So if 1 ml of sputum is plated, you have a higher yield of Aspergillus. Tôi cũng đã
nghiên cứu và cho ra kết quả là nếu như mà chúng ta nuôi cấy với cái lượng bệnh phẩm lớn thì cái kết quả nuôi cấy nó sẽ tốt hơn. Next slide. If you do a bronchoscopy, galactomannan is helpful. Cái xét nghiệm kháng nguyên galactomannan trong cái dịch rửa phế quản cũng rất là có giá trị chẩn đoán. Next slide. The key test is an Aspegillus IgG antibody. Cái xét nghiệm quan trọng để chẩn đoán nấm phổi đó là cái xét nghiệm huyết thanh Aspegillus IgG. The old style precipitins test, which is shown here on the right, is not very sensitive. Do you want me to say that again? The old style precipitins test on the right hand side is not very sensitive. Oh, we've lost him. Sorry, we have some technical problem. Okay, sorry. Yeah. Chúng ta có thể thấy là cái xét nghiệm cũ kháng thể precipitins chúng ta nhìn thấy ở bên tay phải thì cái xét nghiệm này có cái độ nhạy không được cao. But different assays, which are mostly ELISA assays and one point of care assay, have a higher sensitivity. Có những cái xét nghiệm mới, đặc biệt là xét nghiệm có thể làm tại chỗ thì có cái độ nhạy cao hơn. Next slide. And this new lateral flow assay is very helpful. Cái xét nghiệm lateral flow, tức là xét nghiệm dòng bên mới thì cũng sẽ rất là có cái giá trị chẩn đoán rất là tốt. Next slide. It has a 92% sensitivity and a 98% specificity against UK blood donors. Nó có cái độ nhạy là 92% và độ đặc hiệu là 98% khi nghiên cứu ở trên những bệnh nhân người Anh. And that's more sensitive than our test that we do in the UK with Immunocap. Xét nghiệm này thì có cái độ nhạy cao hơn so với cả cái xét nghiệm mà chúng tôi hiện hành ở Anh. And it's a quick test and it's not expensive. Xét nghiệm này thì rất là nhanh và không đắt tiền. Next slide. When we get to treatment, the usual treatment is oral itraconazole or oral voriconazole. Điều trị thì điều trị thông thường nhất là sử dụng thuốc azole đường uống. With voriconazole, the dose is best adjusted with therapeutic drug monitoring. Khi mà sử dụng thuốc voriconazole thì tiếp cận tốt nhất là điều chỉnh liều khi mà chúng ta theo dõi cái hiệu lực của thuốc. And in older people and people who are very low in weight, a lower dose is helpful. Ở những người cao tuổi hoặc những người có thể trạng nhẹ cân thì cái liều thấp hơn thì sẽ tốt hơn. There's also a lot of variability in exposure with itraconazole and lots of drug interactions. Có rất là nhiều những cái tương tác thuốc đối với cả những cái thuốc điều trị nấm đường loại azole, voriconazole này. Next slide. So if you take the results in Britain, where we looked at patients who were started on itraconazole or voriconazole and we looked over 12 months. Đây là kết quả của nghiên cứu ở Anh. Chúng tôi nghiên cứu trên những bệnh nhân bắt đầu sử dụng thuốc itraconazole hoặc là voriconazole. Chúng tôi theo dõi họ trong vòng 24 tháng. We saw
many clinical features of improvement, including less fatigue or tiredness, a better appetite, and weight gain. Chúng tôi đã nhìn thấy có rất là nhiều những cái triệu chứng lâm sàng được cải thiện, như là bệnh nhân cảm thấy bớt mệt hơn, khẩu vị tốt hơn, tăng cân. Patients reported coughing less, producing less sputum and less blood. Bệnh nhân cũng đã báo cáo là cũng cảm thấy là giảm cái triệu chứng ho, giảm ho có đờm và cũng giảm ho ra máu. And they generally felt better. Và họ cảm thấy là khỏe hơn. But you can also see on the left of this slide that only about half the patients could tolerate itraconazole or voriconazole. Nhưng mà chúng ta nhìn sang bên trái của slide này thì sẽ thấy là chỉ có khoảng một nửa bệnh nhân là có thể dung nạp được itraconazole hoặc là voriconazole. Sometimes they had side effects, sometimes they failed therapy, and sometimes they developed resistance. Một số trường hợp thì gặp những cái phản ứng phụ của thuốc, một số trường hợp thì điều trị thất bại và một số trường hợp thì kháng thuốc. Next slide. I want to remind you about drug interactions. We run an app and an online web link so that you can check all the drug interactions for all the antifungals. Chúng tôi cũng muốn nhắc nhở các bạn về cái tương tác thuốc chống nấm. Vì thế là chúng tôi có một cái app điện thoại cũng như là cái trang web online để các bạn có thể check những cái tương tác thuốc khi sử dụng để điều trị cho bệnh nhân. Next slide. And once you stop therapy, patients do relapse. And this is an example of a woman who lost lung function but had only breathlessness as her relapse symptom. Sau khi dừng điều trị thì cũng có các trường hợp bệnh nhân bị tái phát, và ở đây cái hình ảnh này là cái xét nghiệm của một bệnh nhân nữ đã mất cái chức năng phổi rồi. Tuy nhiên là khi mà bệnh nhân bị tái phát thì bệnh nhân không có cái triệu chứng nào ngoài khó thở. So it's important these patients are followed up carefully, and that symptoms are not the whole story in terms of patients deteriorating. Vì vậy cho nên là chúng ta phải theo dõi bệnh nhân và theo dõi một cách cẩn thận, và cái triệu chứng lâm sàng thì là không phải là cái điều quan trọng nhất để thể hiện ra cái sức khỏe sụt kém của bệnh nhân. Next slide. So the management approach if a patient is failing therapy is first, don't rely completely on the history because this is a very quiet infection. Cái tiếp cận để quản lý bệnh nhân để tránh cái việc điều trị thất bại đó là chúng ta không nên chỉ phụ thuộc vào tiền sử cũng như là cái triệu chứng của bệnh nhân, bởi vì là khi mà bệnh nhân bị mắc cái nấm phổi mãn tính này thì nó là một cái phản ứng viêm rất là âm thầm, rất là im lặng. So the steps to take when patients are not doing well are to check that they have enough azole in the blood because some patients have low levels. Cái bước đầu tiên để quản lý bệnh nhân đấy là kiểm tra cái nồng độ thuốc ở trong máu, bởi vì là một số bệnh nhân thì có cái nồng độ thuốc trong máu rất là thấp. Do fungal cultures and look for azole resistance. Nuôi cấy nấm và phát hiện ra kháng thuốc azole. Exclude or treat bacterial co-infection. Phân biệt hoặc là điều trị những cái vi khuẩn đồng mắc. Use IV therapy if the patient is very ill. Truyền thuốc tĩnh mạch cho những bệnh nhân rất là yếu. Consider surgical resection or the addition of gamma interferon therapy. Cân nhắc phẫu thuật cắt bỏ thủy phổi hoặc là liệu pháp là interferon gamma. We have found in the UK that about half the patients
have low levels of gamma interferon or interleukin 12. Chúng tôi cũng tìm thấy là có khoảng một nửa bệnh nhân ở Anh thì có cái interferon gamma rất là thấp. And we have had occasional patients who we've treated long term with IV therapy, although this is expensive and difficult. Chúng tôi thỉnh thoảng cũng có một số bệnh nhân cần phải điều trị truyền tĩnh mạch kéo dài. Điều này thì nó tốn kém rất là nhiều. Next slide. The other thing that's important in those who are coughing up blood is to consider bronchial artery embolization. And here is an example of successful embolization. Có một cái tiếp cận điều trị quan trọng đối với những bệnh nhân có ho ra máu, đấy là chúng ta cần phải nút mạch động mạch phổi, và đây là một cái ví dụ của một cái bệnh nhân được nút mạch rất thành công. Next slide. And 50% of the patients have multiple blood supplies, so it isn't always just the intercostal arteries. Có trên 50% bệnh nhân thì có nhiều cái nguồn cung cấp máu phổi, vậy cho nên là cái chúng ta có thể cân nhắc cái việc nút động mạch phế quản. The hemorrhage can be controlled in over 90% of patients with embolization. Cái việc kiểm soát cái xuất huyết phổi thì có thể ở trên 90% bệnh nhân, những bệnh nhân được nút phổi. But a third to one half rebleed over the next 3 years. Khoảng 1/3 đến 1/2 bệnh nhân tái phát xuất huyết sau 3 năm điều trị. And our impression is that effective antifungal therapy reduces rebleeding. Điều trị nấm hiệu quả thì có thể giảm cái việc xuất huyết này. So in conclusion, CPA is probably common in Vietnam, but underdiagnosed, and it's also not clear to me if you also have chronic cavitary histoplasmosis. Kết luận thì nấm phổi mãn tính do Aspegillus thì có thể khá phổ biến ở Việt Nam, tuy nhiên thì không được chẩn đoán, và tôi cũng không chắc chắn lắm là ở Việt Nam thì cái tình trạng về nấm phổi histoplasma có như vậy hay không. If CPA is not diagnosed, then patients who are treated for TB and don't improve discredits TB programs. Nếu những cái bệnh nhân nấm phổi mãn tính và không được điều trị thành công vì chúng ta điều trị lao, thì điều này sẽ làm giảm cái uy tín của chương trình chống lao. Radiologists should be reporting a possibility of CPA if they see pleural thickening or cavitation. Bác sĩ X-quang thì nên nghi ngờ có nấm phổi mãn tính nếu như nhìn thấy hình ảnh dày màng phổi hoặc là có hang phổi. Aspergillus IgG antibody tests should be routinely available to all respiratory clinics. Xét nghiệm kháng thể IgG Aspegillus thì nên có một cách thường quy ở tất cả các phòng khám hô hấp. Itraconazole and voriconazole are the key therapies but require skill in their use. Itraconazole và voriconazole là cái thuốc điều trị chính trong điều trị nấm phổi. Tuy nhiên thì hai cái thuốc này thì yêu cầu là bác sĩ điều trị phải có rất là nhiều kinh nghiệm. And considerable expertise is required to diagnose and manage CPA. So education of young doctors is a very important part of improving outcomes. Chuyên môn tốt là một cái điều kiện cần có để chẩn đoán cũng như là quản lý nấm phổi mãn tính. Vì vậy nên là chúng ta cần phải có tập huấn thường xuyên cho các bác sĩ để cải thiện cái kết quả điều trị cho bệnh nhân. So with that, I will finish and thank you very much for the opportunity to speak to you today. I'm happy to take questions if you have time and you wish to do so. Tôi xin kết thúc bài trình bày ở đây, và tôi rất là cảm ơn đã có cơ hội được trình bày
ở trong cái hội thảo này, và tôi sẽ trả lời tất cả câu hỏi các bạn có. Vâng, rất là cảm ơn giáo sư David Dunning. Thank you very much, Professor David Dunning, for a very comprehensive presentation. It's a lecture is excellent for our audience today. Các bạn có thể có câu hỏi, vì cũng không nên để giáo sư phải chờ đợi lâu ở trong chỗ này. Sau đó chúng ta sẽ tiếp tục chạy chương trình. Mời các bạn trong hội trường cũng như các bạn ở các đầu cầu có thể đặt các cái câu hỏi thì trong khi mình nghe. Mời các bạn.